Kính thưa quý vị, biến cố 30 tháng 4 năm 1975 là một trang sử đầy đau thương và tàn khốc nhất trong lịch sử Việt Nam. Là ngày mà Cộng sản Bắc Việt trắng trợn xé bỏ hiệp định hòa bình để xâm lăng và chiếm đoạt miền Nam một cách trái phép, và là ngày mà độc lập, tự do và nhân quyền đã bị chúng tước đoạt đi, để thay vào đó là sự trả thù dã man, hèn hạ và giết hại dân tộc miền Nam. Hôm nay chúng ta tập trung về nơi đây làm lễ tưởng niệm và truy điệu anh hùng tử sĩ 30 tháng 4 lần thứ 48, để cùng nhau bày tỏ sự tôn kính và tưởng nhớ đến anh linh của hàng trăm ngàn người dân đã mất tích, bắt cóc, chết trên những vùng kinh tế mới, rừng sâu nước độc, vượt biên và vượt biển, bị hãm hiếp, giết hại bởi hải tặc Thái Lan trên con đường đi tìm lại tự do đã mất sau 30 tháng 4 1975. Để cùng nhau bày tỏ sự tôn kính và vinh danh lên sự hy sinh của 58.479 anh hùng chiến binh Mỹ đã ngã xuống trên mảnh đất Việt Nam vì nền độc lập và tự do của chính thể Việt Nam Cộng Hòa và đồng bào miền Nam. Và quan trọng nhất là để bày tỏ sự tôn kính và vinh danh lên lòng trung dũng và bất khuất của các bậc tiền nhân anh hùng trong quân dân cán chính đã kiên cường chiến đấu và bảo vệ Tổ quốc cho đến giây phút cuối cùng, cũng như hàng chục ngàn chiến binh Việt Nam Cộng Hòa đã bị giết chết và mất xác trong các trại cải tạo, một mỹ từ ngụy tạo của Cộng sản đặt ra cho những trại tù địa ngục trên trần gian.
Nghi thức đặt vòng hoa chấm dứt. Bài văn tế quốc hận. Hôm nay, ngày 30 tháng 4 năm 2023, 48 năm quốc hận. Nhớ khi xưa quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa cùng một lòng xây đắp tự do, bảo an đất nước. Trái đất Việt tuổi son hùng tráng, khoác chiến bào ngày tháng xanh pha. Chống quân cộng sản tam vô, cùng nhau giữ vững cơ đồ miền Nam. Kính thưa quý niên trưởng, kính thưa quý ông cựu chủ tịch cộng đồng, kính thưa quý hội trưởng các hội đoàn, quý đồng hương thân mến. Hôm nay đánh dấu 48 năm ngày chúng ta mất miền Nam Việt Nam và Sài Gòn thân yêu vào tay cộng sản. 48 năm trôi qua với những thăng trầm trong cuộc sống, chúng ta vẫn còn may mắn có được một cộng đồng như thế này. Đó là điều chúng ta nên trân trọng gìn giữ nó. Sự tuấn tiết của thiếu tướng Phạm Văn Phú, thiếu tướng Nguyễn Khoa Nam, chuẩn tướng Lê Văn Hưng, chuẩn tướng Trần Văn Hai, chuẩn tướng Lê Nguyên Vĩ và nhiều những chiến sĩ vô danh khác đã thấy họ chọn cái chết để tránh những sự trả thù, hà nhục nhau giữa người Việt Nam với nhau. Sau cuộc chiến tranh huynh đệ tương tàn trên 20 năm, dù định mệnh của miền Nam Việt Nam đã không theo hướng chúng ta mong đợi, nhưng tinh thần, lòng yêu thương của chúng ta vẫn còn đó. Tôi thiết tha kêu gọi quý đồng hương hãy để những sự khác biệt giữa chúng ta sang một bên và đoàn kết với nhau hơn. Được như thế thì chúng ta mới có thể đấu tranh cho một nước Việt Nam dân chủ mà mọi người mong đợi. Sự đoàn kết cũng sẽ đem thế hệ con cháu chúng ta gần với chúng ta hơn. Từ đó họ sẽ tham gia và sẵn sàng tiếp tục những công việc để phát triển cộng đồng. Trước vong linh của các vị tướng lãnh và những chiến sĩ vô danh khác, quý đồng hương và tôi hãy cầu nguyện Chúa, Phật cho quê hương Việt Nam sớm được tự do dân chủ và quyền con người luôn được tôn trọng, và cho cộng đồng đây đoàn kết về tinh thần lẫn tài chánh. Nguyện ơn trên gìn giữ chúng ta và gia đình chúng ta luôn được bình an. Trước khi dứt lời, tôi xin mượn ý từ một câu nói bất hủ của Tổng thống Kennedy với quý vị. Chúng ta không nên đòi hỏi gì từ cộng đồng, hãy tự hỏi cá nhân mình đã làm được gì cho cộng đồng hay chưa. Xin cảm ơn tất cả. Ông Chủ tịch Cộng đồng vùng Hoa Thịnh Đốn và phụ cận, kính thưa toàn thể quý vị quan khách, 48 năm đi qua với những thay đổi, nhưng 30 tháng 4 1975 là như một ngày dài nhất, bàng hoàng nhất và xót xa nhất của người lính Việt Nam Cộng Hòa. Họ bị bắt buộc phải buông súng trước kẻ thù xâm lược cộng sản Bắc Việt, một kẻ thù mà hơn 2 thập niên quân dân miền Nam đã chiến đấu để bảo vệ tự do, dân chủ và hạnh phúc ấm no thật sự cho miền Nam Việt Nam. Kính thưa quý vị, đau đớn và quái vâm, chính người bạn đồng minh của chúng ta đã từng sát cánh chiến đấu, giúp chúng ta chiến đấu và biến miền Nam Việt Nam là tiền đồn chống cộng của vùng Đông Nam Á. Nhưng họ đã rời khỏi miền Nam Việt Nam
một cách lạnh lùng, không thương tiếc. Bất kể sự hy sinh của hơn 58.000 chiến binh Mỹ đã bỏ mình vì lý tưởng tự do cho miền Nam Việt Nam. Nhưng có một cựu tướng lãnh Mỹ đã từng tuyên bố miền Nam Việt Nam thua tại Washington DC, tại Quốc hội Hoa Kỳ, chứ còn Việt Nam Cộng Hòa không thua trên chiến trường. Và sau này bao nhiêu hồ sơ được giải mật của chính quyền Mỹ, được biết miền Nam Việt Nam là một con cờ thí trên bàn cờ chiến lược của người Mỹ. Mang đội quốc hận này, nhưng chúng ta không quên cảm ơn sự hy sinh của 58.000 người Mỹ đã bỏ lại trên quê hương Việt Nam. Và chúng ta cũng không quên nhân dân Mỹ và những nước trên thế giới đã cứu mang và giúp đỡ chúng ta hội nhập vào đời sống của các nước. Hôm nay chúng tôi đại diện cho Liên hội Cựu Chiến sĩ đến đây để tưởng niệm những vị tướng lãnh đã tuẫn tiết không hàng giặc và sinh linh của tất cả quân dân miền Nam trước 1975. Cháu muốn bắt đầu để cảm ơn mấy người quân đội Việt Nam đã đánh cho nước mình, và nhờ mấy anh mấy chị qua bên nước mình này. Will they bring us back? Amid the chaos, one country reached out her hands to us, the United States of America. In the Bible, there's a story about a man named Joseph who was sold into slavery by his brothers. And when he fought and he rose up to become the prime minister of Egypt. And when his brothers came to seek refuge and help, they found out that he was still alive, and they were fearful for his life. And he said this in Genesis 50:20. What you meant for evil, God used for good. The evils of communism brought us to this faraway land that God used for good. Today, the 2 million Vietnamese Americans in this great country are doctors, engineers, business owners. We're police officers, firefighters, and many of us served in the armed forces of the United States to defend the American dream. We didn't ask for money or handouts. We only asked for a chance to build a new life in our new country for ourselves, our children, and our children's children. We brought with us a proud heritage and a work ethic that says you can knock us down, but we won't stay down. Failure is not from never failing, it's from rising after every fall. We proudly call ourselves Americans with Vietnamese roots because our heart is now American, but our blood will always be Vietnamese. Tim của mình là tim Mỹ, mà máu của mình là luôn luôn là máu Việt. We understand the horrors of communism. We've all suffered. We have an obligation to educate this generation that communism is evil. They will hide it in other names like Marxism, socialism, and today they call it equity. Equity means, it sounds a lot like equality. Equality means everybody starts at the same level. Equity means everybody ends at the same level. But we know the truth. This is why we have a duty to elect leaders who will not turn this country into what we ran away from. Today, we, the Asian Americans, are being discriminated against because we do not meet the narrative of the poor immigrants that depend on government's helping hand. Although Asian Americans only make up 7% of the American population, we do not qualify as minorities because we learn to pick ourselves up on our own. They will make up terms for us like white adjacent to disparage us. They discriminate against us by
denying our children entry into schools like Thomas Jefferson High School for Science and Technology, my alma mater. They hid the results of the National Merit Scholarship from our children to help Ivy League schools like Harvard by not accepting them. But one person has come out to fight for all of Virginia. He understands our plight because he too is the son of a refugee of communism. His mother escaped from Cuba to ensure that her children did not suffer from communist oppression. Almost 50 years after his mother came to the United States, she cast her vote for him, and he was elected the Attorney General of the Commonwealth of Virginia. That is the American dream. Ladies and gentlemen, my friend, Jason Mieres. It is a true honor to be with you all. I love being Attorney General, but my proudest role is being a father. The three diamonds on my heart are my daughters, Gabriella, Elena, Sophia, and Elena is the lead in Annie. And I've been gone a couple days, and the last chance I get to perhaps see her perform is at 4 o'clock. And so I really apologize that I have to leave early, but I hope you all understand. Ronald Reagan once said that there are those who say we live in an age of no heroes. They simply don't know where to look. I would argue they can come here. The survivors and the brave men and women that stood up against the worst tyranny, one of the worst that the world has ever seen, that has taken the lives of over 100 million brave souls. This evil, communism, like a virus, reared its head on almost every continent and every place. From Vietnam, Korea, to Russia, to China, and indeed in Cuba. When my mother left, the 19-year-old, penniless and homeless, and not knowing where her next meal was going to come from. One of my earliest memories was my mother coming into our kitchen and asking me to teach her the Pledge of Allegiance. That's when I really realized my family was a little different. She had to learn it for her citizenship ceremony. So as a 6-year-old, I got to teach my mother the pledge. That's what makes this country so unique. So many of us have come here seeking that second chance, coming from societies where they're having to look over their shoulder in fear. My uncle, Angel Miares, got arrested in the middle of the night by the communist secret police in Cuba, all because he spoke out against the government, and he suffered the humiliation of a mock execution. I tell my team in the Attorney General's office that I want us to view ourselves as the people's protector. It's not lost on me I'm the first child of an immigrant ever elected to this office. And so if your family came to this amazing country seeking hope and opportunity and a second chance, there's a good chance your family is a lot like my family. And it's the honor of my life to be your Attorney General. It also means as the people's protector that I want to protect all Virginians, no matter what your background, and that includes your civil rights. No one should be denied their dream. No child should be denied their dream of the school they want to attend simply because of their background. That goes against everything we should believe and want as Americans. So it's an honor to be Attorney General. It's an honor to be able to serve you in that capacity. And it's an honor to be here today to remember what we're recognizing. It has been said, woe be a nation that ever forgets its heroes. Woe be a nation that fails to honor them. We're here to honor heroes. We have a misnomer in our society that if you can have a name on the back of a jersey, or if you memorize a movie script, or you read something off a teleprompter, you're a celebrity and you're a hero, and we're going to pay attention to every word you say. The backbone of this country have been our quiet heroes, the ones that you walk along, live along every day, that you've never known has displayed incredible courage.
Reminded of a story that President Reagan shared after the fall of Saigon, when so many fled. So many got on rickety boats and cast their lot out to the middle of the Pacific Ocean. But they knew that as terrifying as what was before them, it was even more horrific what was behind them. And they ran into a United States naval convoy. And a young boy looked up at a petty officer standing on the bridge of a destroyer. And he said, "Hello, Mr. Navy man. Hello, Mr. Freedom Man." That's what the veterans are. That's what these men are. They're the freedom men. I had a chance to be in Miami and meet with the survivors of Brigade 2506 last October. They also fought to liberate and defend against communism in Cuba and the Bay of Pigs. I had a chance to talk to them. One of the commanders said there is no greater honor than to be willing to fight, defend, and liberate your homeland. They are true heroes. Thank you. Oh, thank you, Mads. And I'm ready to start some more Vietnamese. Chào mong. Chào mong. Did I get it right? All right, Chào mong Falls Church. Huh? Welcome to Falls Church. I'm Dave Tarter. I'm the mayor of the city of Falls Church, and I'm delighted to be with you on this solemn occasion. As you heard earlier, we have members of Falls Church City Council and also city government here. And the Eaton Center and the Vietnamese community are an integral part of the Falls Church City. We respect your culture, your patriotism, your hard work. Many have come to this country with nothing on their backs. Through years of hard work and diligence, have made great success in our country. And so I want to thank you all, and I want to honor you all. Thank you for letting me be part of this day. I know your service throughout the years has established a spirit here, particularly at the Eaton Center, that has helped us as a community keep it safe and vibrant and thriving. So I honor your service today. By honoring the past, we also create the future. So I, again, thank you for your welcoming times always here at the Center. We look forward to the future and building a stronger and thriving Eaton Center all around. Good afternoon, everyone. I'm Mary Beth Connolly, a member of the City Council. I'm really honored to serve with Mayor Tarter and others. I'm honored to be here today on this occasion. One of the things I believe in very strongly is community and building community in Falls Church, and Eaton Center is a really key part of that community. And I want to make sure that all the people who love Eaton Center are the same people who love the City of Falls Church. And we are here for many years to come. So as we go forward, I would really like to welcome you, invite you to participate in city events outside of just Eaton Center, but come and join the Arts and Humanities Council, be part of the Economic Development Authority, and really become active members of the City of Falls Church, because you're a treasure, and we're really happy to have you here.